gần 14.000 ca mắc COVID-19 mới, Bộ Y tế chi viện nhân lực cho phía Nam. Ngày 7 tháng 12, Việt Nam ghi nhận 13.835 ca COVID-19 tại 59 tỉnh thành, với 7.306 ca cộng đồng. Hà Nội là địa phương có ca mắc mới đứng thứ 5 cả nước, áp dụng phân tầng điều trị F0. Tính từ 16 giờ ngày 6 tháng 12 đến 16 giờ ngày 7 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.840 ca nhiễm mới. Trong đó 5 ca nhập cảnh và 13.835 ca ghi nhận trong nước, giảm 723 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh, thành phố. Có 7.306 ca cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 965, Cần Thơ 898, Tây Ninh 869, Sóc Trăng 746, Hà Nội 737, Đồng Tháp 697, Bình Dương 645, Bình Phước 640, Cà Mau 615, Vĩnh Long 529, Bà Rịa, Vũng Tàu 491, Khánh Hòa 486, Bến Tre 441, Bạc Liêu 434, Tiền Giang 340, An Giang 325, Thừa Thiên Huế 306, Hậu Giang 293, Bình Định 281, Đồng Nai 272, Trà Vinh 254, Kiên Giang 229, Bắc Ninh 190, Nghệ An 179, Gia Lai 178, Bình Thuận 170, Hải Phòng 156, Đà Nẵng 141, Đắk Nông 137, Đắk Lắk 131, Lâm Đồng 100, Thanh Hóa 97, Hà Giang 86, Ninh Thuận 84, Long An 83, Phú Yên 63, Quảng Nam 53, Vĩnh Phúc 51, Hưng Yên 42, Quảng Ngãi 40, Quảng Ninh 37, Hòa Bình 33, Hải Dương 32, Phú Thọ 32, Kon Tum 32, Nam Định 31, Quảng Bình 28, Quảng Trị 25, Yên Bái 25, Bắc Giang 19, Thái Bình 18, Thái Nguyên 17, Hà Tĩnh 9, Hà Nam 9, Cao Bằng 5, Tuyên Quang 4, Bắc Kạn 2, Sơn La 2, Lào Cai 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Bình Dương tăng 419 ca, Thừa Thiên Huế tăng 245 ca, Hà Nội tăng 150. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 13.959 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.337.523 ca nhiễm, đứng thứ 33 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 149 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 13.567 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.332.216 ca, trong đó có 1.008.839 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 480.448, Bình Dương 285.134, Đồng Nai 90.094, Long An 38.883, Tây Ninh 34.211. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.249 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.011.656 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.019 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 4.666 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.388 ca, thở máy không xâm lấn 180 ca, thở máy xâm lấn 770 ca, ECMO 15 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 6 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 7 tháng 12 ghi nhận 217 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 57, Bình Dương 37, An Giang 19, Đồng Nai 18, Tây Ninh 14, Tiền Giang 13, Long An 10, Bình Thuận 7, Cần Thơ 7, Vĩnh Long 6, Kiên Giang 6, Đồng Tháp 5, Bạc Liêu 5, Cà Mau 3, Trà Vinh 3, Sóc Trăng 3, Bình Định 1, Quảng Bình 1, Đà Nẵng 1, Phú Yên 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 202 ca ngày. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 26.700 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 32 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 12 phần 49, xếp thứ 5 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 6 tháng 12 có 910.139 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 128.675.533 liều, trong đó tiêm một mũi là 73
663.229 liều, tiêm mũi 2 là 55.012.304 liều. Trước diễn biến dịch phức tạp tại các tỉnh phía Nam, Bộ Y tế điều động, tăng cường nhân lực điều trị từ Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện E và Bệnh viện Nội tiết Trung ương chi viện cho các tỉnh An Giang, Bà Rịa, Vũng Tàu, Tây Ninh và Sóc Trăng. Riêng thành phố Cần Thơ được Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ tiếp tục hỗ trợ thành phố trong công tác điều trị, đồng thời chú trọng triển khai tập huấn, nâng cao năng lực điều trị cho y bác sĩ tại chỗ. Bộ Y tế cũng chỉ đạo các địa phương khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người dân trong độ tuổi chỉ định, đảm bảo tiêm chủng an toàn theo các quy định và hướng dẫn của Bộ Y tế, đặc biệt lưu ý và ưu tiên tiêm chủng cho đối tượng là người từ 50 tuổi trở lên. Người mắc bệnh nền, tại Hà Nội, trước sự gia tăng của các ca F0, Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản phân luồng tiếp nhận, điều trị người bệnh COVID-19 lần thứ 4 gửi các bệnh viện công lập và ngoài công lập, theo đó, 3 tầng điều trị dựa theo mức độ lâm sàng và yếu tố nguy cơ. Cụ thể, tầng 1 dành cho trường hợp bệnh nhân không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ với mức nguy cơ trung bình. Tầng 2 dành cho trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, mức độ trung bình với nguy cơ cao. Tầng 3 dành cho trường hợp nặng hoặc nguy kịch với nguy cơ rất cao.